Này Duy Linh Ngu, Vinh Sô Ngu bảo là em build máy để nâng cấp máy trong văn phòng. Vinh có thể là soạn thảo văn bản để có thể làm content. Tìm cho chị một cái cấu hình nào ngon ngon đi. Được rồi, để em tính cho. Tầm này mình dùng con i3 Coffee Lake này, 16GB RAM, ổ cứng khoảng 1T là đủ. Và con card thì lấy giá rẻ thôi, 1070, tầm hơn 20 triệu. Chị làm cái gì em vậy? Sao lại cởi hết áo em ra vậy? Chị bị điên à? Đấy các bạn thấy không, bảo build máy để làm việc ở trong văn phòng thì lại lôi cái cấu hình mà kiểu để chơi game ra, đúng là hư hết sức không thể chịu nổi. Thì ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một bộ PC build sẵn đến từ HP. Bộ PC này thì có đặc điểm là rất là bền bỉ này, đặc biệt là phục vụ tốt cho nhu cầu như kiểu dân văn phòng hoặc là dân mà hay phải ngồi máy tính làm việc với Word, Excel, kiểu ngân hàng các kiểu ấy. Chúng ta hãy cùng xem bộ PC này đến từ HP với mức giá là khoảng hơn 20 triệu, cụ thể là 20 triệu 590 nghìn thì có gì đặc biệt và đáng mua nhá. Bây giờ với Internet thì không khó để mọi người có thể lên mạng tìm kiếm và tự tìm những link phụ kiện phù hợp với nhu cầu để có thể build một bộ PC cho bản thân mình với mức giá có thể là hợp lý hơn. Tuy nhiên với bộ PC được build sẵn như thế này thì sẽ rất tiện lợi cho mọi người, đặc biệt là độ bền bỉ cao. Mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người một bộ PC cũ của mình. Thực sự thì ngày xưa mẹ mình có lôi về một bộ PC với con chip cùi thôi, Xeon và RAM 2GB, còn không có cả card cơ. Và không có cả card cơ nhưng mà nó vẫn sống nhăn răng. Mãi đến sau này mình phải xin lệnh lục mẹ mãi đổi PC để có thể stream game thì mẹ mình cho đổi đấy. Nói chung là với những cái bộ PC build sẵn đến từ HP này thì cực kỳ bền. Bên cạnh đó thì đây là một bộ PC mà anh em mọi người có thể mua về với số lượng lớn để phục vụ cho dân văn phòng mà không hề sợ bị khan hàng. Chúng ta còn sẽ được bảo hành khi mà PC của chúng ta có vấn đề thì có thể gửi trực tiếp về HP để sửa chữa. Một điểm nữa là để phục vụ tốt cho nhu cầu như kiểu dân văn phòng cần bảo mật thì với việc mà hay dùng Word, Excel ấy, sử dụng Windows bản quyền nó vẫn tốt hơn là dùng Windows lậu, phải không nào? Đấy là những cái lý do mà mình nghĩ rằng là nên mua với mức giá build sẵn chỉ hơn 20 triệu. Ngoài ra thì PC này đến từ HP còn sở hữu một cái thiết kế rất là đẹp và những cái hiệu năng như thế nào thì mình sẽ giới thiệu ngay sau đây cho mọi người. Thứ nhất là phải nói về thiết kế đi. Bộ PC này cực kỳ là nhỏ gọn, mọi người có thể để trên bàn và tối ưu diện tích ở văn phòng của chúng ta. Bên cạnh đó thì PC này có sở hữu một cái thiết kế là kiểu kim loại rất là chắc chắn này, đặc biệt là mặt trước với những cái đường vân phay xước này, xong rồi là có cái hình họa tiết như kiểu là tổ ong hay hình thoi gì đấy, sờ chạm khắc rất là sang trọng mà kiểu tỉ mỉ ấy. Nhìn đúng là xịn chứ không phải là những cái PC như kiểu vỏ nhựa hay vỏ gì đấy. Ngoài ra thì mình sẽ có rất nhiều những cái cổng ở mặt trước. Ở đây chúng ta sẽ có nút nguồn này, có đèn LED luôn. Ở dưới sẽ là một cái cổng jack 3,5mm để cắm mic, tai nghe này, khe thẻ nhớ, 2 cổng USB 3.0 và thêm một cổng Tai-C nữa. Đặc biệt cái PC này còn có trang bị, ui trời ơi, lâu lắm rồi mình mới thấy có một cái PC mà thò thụt như này, kiểu đầu đĩa. Nghịch sướng quá, không sợ bị bể. Ở dưới thì chúng ta sẽ có logo của HP sáng bóng và đi kèm là dòng chữ Pavilion. Và mặt sau thì chúng ta sẽ có một cổng HDMI này, cũng như là có tận 5 cổng USB 2.0 và có một cổng USB 3.0. Và chuyển qua đến phần hiệu năng thì chúng ta có thể hình dung rằng i7 8700 Coffee Lake sẽ mạnh mẽ trong công việc như thế nào rồi. Nhưng mà làm việc có hardcore đến mấy thì các bạn cũng phải chơi game. Mình đã chấm qua những bài test cơ bản như là PC Mark hay là Firestreak, số điểm đưa ra không được cao. Bởi lẽ là nếu như sếp bạn đã mua bộ PC này về cho mọi người làm việc thì hãy xác định là teo mua cho mày để làm việc chứ không phải là để chơi game. Tuy nhiên là các bạn vẫn có thể chơi được những cái game nhẹ và với nhu cầu giải trí khi mà sau những giờ làm việc căng thẳng. Mình đã test qua LOL để setting cao nhất thì có được là 80 đến 90 FPS, còn CSGO các bạn cũng chưa được thoải mái với FPS từ 90 đổ lên một cách mượt mà và ổn định. Tuy nhiên mình làm việc vẫn quan trọng hơn, anh em đừng chơi game trong giờ mà sếp bắt được thì là mệt lắm. Cơ mà một số điểm trừ chút xíu là bộ PC này đó là không có SSD nên khởi động Windows khá chậm. Tuy nhiên tổng thể em này vẫn rất đáng đồng tiền bác ạ. Và nhân tiện thì mình cũng sẽ giới thiệu luôn cho anh em một màn hình nữa cũng đến từ HP đi kèm với cả bộ PC build sẵn này rất là phù hợp. Đó chính là màn hình với mã hiệu là 24FW Display. Em này thì có kích thước là 24 inch, độ phân giải sẽ là Full HD và có một tần số quét là 75Hz.
Bên cạnh đó thì thiết kế rất là đẹp và nhỏ gọn này, khá mỏng và chân đế cũng làm bằng kim loại rất là sang trọng nữa. Một điểm mà em này phù hợp với dân văn phòng và đi kèm sẵn, thích hợp với cả bộ PC build sẵn này, đó chính là với tần số quét được nâng lên là đến 75Hz thì sẽ giúp cho những cái thao tác của các bạn trên Word Excel sẽ mượt mà hơn. Tuyệt vời không? Đó. Và vừa rồi thì mình đã giới thiệu đến anh em bộ PC build sẵn đến từ HP và một chiếc màn hình mã hiệu là 24FW Display, anh em hãy nhớ cái tên này, với mức giá lần lượt là 20.590.000 và mức giá là 4.190.000 cho màn hình HP này. Anh em đánh giá như thế nào về bộ PC cũng như là màn hình này? Hãy comment chia sẻ nhé, mọi người có ấn tượng về cái bộ PC build sẵn mình đã giới thiệu cho mọi người không? Thực sự ở đây sẽ phục vụ tốt cho nhu cầu như dân văn phòng hay phải làm việc nhiều với Word Excel đấy. Và giá của bộ sản phẩm này mình tham khảo tại nhà phân phối Cinex FPT, anh em có thể tìm mua ở đấy nhé. Nhớ like, share và subscribe Vật Vờ Studio.